Hello, kidnapper. The baby eat banana. Mr. Ren is start to eat right now. Oh, he eats a pig again and again. Oh, you take from Elvis. Oh, sorry. You take it from Mr. Ren. Mr. Ren cannot. I give to the baby. Baby. No, I give to the baby. I'm not touch the baby. No, ôn. Bà chấm ôi nung here. Bà chấm ôi nung cho here too. Chúc chân bay. Hả? Chúc chân bay. Cho vào đây cho nó. No. Cho mình suy tê. Mình khôi sống việc xa. Đây nhé. Ôi, play chơi đi. Cho mình suy tiền không? Cái nào mẹ này chmô lấy mà. Mẹ đứng không? Chmô slide. Chmô lại đánh lên mẹ á. Chmô thâm riêng chụp tuông ấy. Mê mới vay slide mới vay, đời như nhây mới vay. Bạn là đời kim. Không có lúc chmô slide chụp tuông đúng không? Tầm cợt đó mà cô này nè. Cô hay phía tức đấy. Mới cho tầm đờ mà nè. Nó thả phá cho về đó. Cái này chơi một đi. Lục bè. Nhưng trăng cái này. Nhưng mà không là tôi. Cái quỷ tôi là chỉ kê nó quê. Hạt đại kì hay ban tự Việt Nam tớ bờ. Cái chru. Nói là chanh tê. Này. Để cho sạch sạch. Ta nặng ta dương cho mấy chứ. Nặng ni lông lên. Đây, làm thật không thế?
Ôi việc muộn. Này việc muộn. No, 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 no. Swa khăm ta tết nó ai chụt đó. Nên swa mười việc công làm đây người ta việc chơi nhây nhây đã côn với làm đây việc khăm. Khôi kia nè cho họ nghe tay hoàng ôi ấy không có gì cho mơ việcนี่จะปักติดปักอากาศใช้ปักphong viên mauจะวิ่งที่phong viênเดือดจักเนี่ยโอ้ย nóจะเตี้ยแต่บอกว่า โอ้ยวิ่ง Yes, kidney pig เอา just ไหนมาไหน ทำแล้ว look at the baby wren. Look at Mr. Wren. I just run from Mr. Wren. That's good idea. mà nó tao mà hay tao đi cái này cái cài câu đi làm cái nữa Việc muộn. Này việc muộn.
no. Swa khăm cơ tê tụi nó ai chụt đó nên swa mười việc không làm đây được rồi thôi nhây nhây đã côn với làm đây việc khăm đây cái khám mày khôi kiên nè cho họ cái tay quàng ôi không có gì cho mơ việc mơมีจับปักกินปักอากาศใช้ปักปองเวียเมาจะวิ่งที่ปองเวียตัวจักเวียโอ้ย nóจะเตี้ยจะมองเว้ย โอ้ยวิ่ง Yes, kidney pig เอา just ไหนมาไหน ทำแล้ว look at the baby wren. Look at Mr. Wren. Alright, just run from Mr. Wren. That's good idea. Swa khăm cơ tê tụi nó ai chụt đó nên swa mười việc không làm đây được rồi thôi nhây nhây đã côn với làm đây việc khăm đây cái khám mày khôi kiên nè cho họ cái tay quàng ôi không có gì cho mơ việc mơ มีจับปักกินปักอากาศใช้ปักปองเวียเมาจะวิ่งที่ปองเวียตัวจักเวียโอ้ย nóจะเตี้ยจะมองเว้ย โอ้ย
Your kidney pig Ở just này. Ở này. Ăn mà lên. look at the baby Ren. Look at Mr. Ren. Oh, just run from Mr. Ren. That's good idea. The baby eat banana. Mr. Ren is start to eat right now. Oh, he eats a pig again and again. Oh, you take from Elvis. Oh, sorry. You take it from Mr. Ren. Mr. Ren cannot. Cô đi dậm cát, đam mơ cậu đấy. Đi nè, còn tay chẹp về chẹp ý. Ý, chẹp chẹp cuộc mà đừng đi ra. I give to the baby. Chẹp bọ ba Baby. nè. No, I give to the baby. I'm not touch the baby. Dậm gì đây? No, ôn. Bà chấm ôi nung viên. Hả? Bà chấm ôi nung cho chơi viên tư. Chú này sọ, chém đấy. Chụp bay Chúc hả? chân bay. Hả? Chúc chân bay. Cho vào đây cho nó. No. Chém là gì đây? Mình khôi sống việc xóa. Đây nhé. Ôi, phải chơi đi. Chém gì tiên không? Cái nào mẹ này chmô đấy, mà. Mẹ từng chú mô sạch. Chmô là cái này mẹ á. Chú mô thâm riêng chụp tuông ấy. Mê mới vay sạch mới vay, đời như nhây mới vay. Bạn là đời kim. Không có lúc chú mô sạch mới cục tuông đúng không? Nè, tầm cợt đó mà cô này nè. Cô hay phía tức đấy. Mới cho tầm đờ mà nè. Nó thả phá cho về đó. Chơi một